32. Có ạ. 33. Có. 34. Có. 35. Có ạ. 36. Có. 37. Có. Rồi, chúng ta sẽ bài tập câu gọi nhé. Phần thứ nhất, lexicology. Bài tập hôm nọ cho cả buổi làm rồi nên bây giờ không có lý do gì nữa. Bạn thứ nhất, mỗi người chữa 3 câu. Mỗi người chữa 3 câu. Được chưa? Số 7. Số 7. Có. Làm 3 câu nhanh. Câu thứ nhất là false ạ. Tại sao? Nó có cả. Em không nói to được à? Cái mic này nó bé à hay em đau họng? Em bị đau họng ạ. Được rồi đấy, cố gắng nói to như vừa xong đấy. Ngoài free morpheme nó còn gì nữa? Ngoài free morphine Nó còn gì? Ngoài free morpheme nó còn gì nữa? Nó còn bao root nữa. Nó còn bao root morpheme nữa. Đúng rồi. Câu thứ hai. Câu thứ hai là true ạ. True, đúng rồi. Câu thứ ba. Câu thứ ba là false ạ. False tại sao? Figurative meaning tức là cái nghĩa mang tính gọi là gì nhỉ? Lờ mờ không rõ nghĩa đấy. Đúng không? Thế nó có thể chỉ là một từ có tính đơn nghĩa. Đã gọi là lờ mờ không rõ nghĩa thì nó có đơn nghĩa được không? Mà nó phải là gì? Không. Không ạ. Không, cái câu này phải là false chứ. Câu này là false ạ. False thêm ngoài cái polysemy ra thì nó sẽ còn phải là tính gì? Polysemantic. Monosemantic ra thì ngoài ra nó còn phải là, nó chính ra nó phải là polysemantic, lờ mờ không rõ nghĩa, nghĩa là nó có nhiều nghĩa. Hiểu chưa? Rồi, làm nhưng chưa kỹ đâu nhá. Số 13. Dạ. Làm cho cô 4, 5, 6. Article number 4 is true. Moral lesson. Different from. Why it is true? I think a proverb is a statement expressing a belief or idea, and idiom gives a moral lesson. A moral lesson, yeah. But sometimes idiom also give a moral lesson. Sometimes. Yes. So this one is a 4. Number 5. Number 5 is false. Why? A conversion is process of coining new words in the different part of speech. Different part of speech. Yeah. Number 6. Number 6 is true. Why is that? Vowel morpheme as a root morpheme. Yes. For example, man, like, shall. It is a vowel morpheme. Yes. Spokeswoman. Yeah, man, spokesman. Yeah. Yes. Line, child line. Yeah, sometimes it is a light. It is sometimes a root morpheme. Yeah. Number 6. 7. Em làm đến câu 7 nữa. Một câu nữa cho cô. Number 7 is true. Why?
Why? It has what is the meaning of prefixes? What are the meaning of prefixes? Nó là tiền tố. Không phải. Ý cô đang nói ở đây prefixes nó có các nghĩa thì gồm những nghĩa gì? Ví dụ như nghĩa in là nghĩa gì? In thì nghĩa gì? Nghĩa đen. Không phải. In nghĩa là đôi khi nó là negative meaning. Hiểu chưa? Vâng ạ. Incorrect đấy. Thế đấy là dựa theo nghĩa đấy. Thế nó chia ra nghĩa gì nữa? Ngoài negative meaning còn có những cái nghĩa gì nữa? Ví dụ nghĩa gì nữa? Không đọc không học. Gì? Dựa vào meaning và Meaning gồm những nghĩa nào? negative Đây là đúng rồi. Negative này gì nữa? reversal. Reversal gì nữa? Đấy ví dụ như thế. And repetition. Repetition hoặc là time relationship, space relationship. Vâng ạ, vâng, em nhớ rồi ạ. Rồi, thank you. Số 19. Number 8 is true. Why? Because Ở đây nó có cái từ keyword là stability, ổn định. Ổn định về mặt cấu trúc và ổn định về mặt từ vựng. Có đúng không? Free word group nó thay đổi tự do. Chỉ có idiom mới là stability. Idiom ấy, thành ngữ ấy, nó mới ổn định, nó không thay đổi, không xen kẽ được. Còn free word group em có thể thay thế, thay đổi. Tùy nó phụ thuộc theo về mật ngữ pháp và từ vựng. Chứ không phải là stability được. Nên cái câu này là false. Number 9. Number 9 is true. True. Đấy. Một proverb mới ghi về cái give a moral lesson. Tiếp theo, câu number 10. Number 10 is false. Component là compound can be either single word. Compound có single words được không? Không ạ. Thế tại sao lại true được? Tại sao lại em bảo false false được? Xin lỗi. Em bảo true or false? Em bảo false ạ. False. Đúng rồi. Đúng không? Rồi, thank you. Bài số 2. Số 21. Dạ em có ạ. Bài số 2 em làm 3 câu đầu ạ. Được rồi, câu đầu. Vâng. Number 1, that's a dangerous looking thing. That's a dangerous looking thing. Number 2 is she is a very smartly dressed woman. Number 3, cái này không có woman đâu. Ở đây người ta yêu cầu là tạo thành tính từ, còn woman của em đằng sau lại là thành danh từ, đúng không? Very smartly dressed. She is always very. She is. Tức là cái từ in nghiêng này, hai cái từ in nghiêng này tạo thành tính từ đây này. She is always very smartly dressed. Đúng rồi. Number 3. She's a cat-eye girl. Cat-eye. She had cat like girl eyes. Cat like eyes. Đấy. Number 10. Number 10. Quỳnh Anh đâu? Yes, I'm here. Number 4 is only single engine planes can land here. Rồi. Number 5. Number 5, we walk along a red carpet corridor. 6. Number 6, Mr. Reed is a London-born accountant. Yeah, thank you.
And go on number 16. Yes. Number 7 last is one. yes. Seven. Number 7 is it was painted brick red. It was And painted a brick red color. Yes. Number 8. And number 8 is it is an awful testing mill. And number 9 is a 5-story building suddenly collapsed. Rồi, number 10. And number 10 is a hand overrated machine. No, phải đảo lại. This machine is hand operated. This machine is hand operated. Thank you. Number 17. 17. Yes, I'm here. Now, exercise 3. 5 sentences. 5 words. Number 1 to Google conversion. It is a word. Google. No. Conversion. What does it conversion here? Không phải rồi. Cái Google đây chính là tên của người đấy. Words from names. Number 2. Chú ý ở đây người ta hỏi chúng ta 8 cái cách cấu tạo từ ấy. Word formation. Number 2, non-smoker, affixation. Affixation. Number 3, a native, conversion. Conversion. Number 4, cackle, sound imitation. Yeah. Number 5. Number 5, forward, shortening. Forward. No, it is not forward. It is not shortening. Affixation. Affixation. Right. Thank you. And number 11. 11. Có. 5 last sentence. 5 last words. The baby seat. The baby seat is What kind of word formation? is a compounding. No. Baby seat. It is a back formation. Backward formation. 7. 7 is blending. Blending. Yeah. It is one kind of shortening. 8. The 8 is compounding. 9. The 9 is acronym. What does it shorten for? H, what does it stand for? Is Stand for what? it stands for acquired immunity deficiency syndrome. Deficiency syndrome. Yeah, thank you. Number 9. Number 10 is compounding. Compounding. Yeah, very good. Thank you. And next one, exercise 4. Go on. 26. Hoàng Long. Yes. Number 1 and number 2. Number 1 and number 2. Did you submit the exercises? I haven't submitted exercise. I So haven't submitted.
So you did? You did the exercise? Tell me. I haven't done this. It's for you, it's not me. Tôi mà kể chưa làm ở nhà thì bây giờ làm, còn chưa làm bài tập thì tí tôi sẽ tích trừ điểm. Thế thôi. Thế bây giờ không thể nào I haven't thì nghĩa là xong, đúng không? Chứng tỏ chưa nộp bài. Number one, chưa làm là những người rất giỏi, không làm bài tập ở nhà là những người rất giỏi. Tại vì không cần làm bài tập ở nhà. Biết thừa là đến lớp thể nào cô giáo cũng bị gọi, cũng bị cô giáo gọi, đúng không? Không cần việc chuẩn bị trước là những người rất giỏi, rất thông minh. Now, please tell me. Number one. Seven. Number one is Không, vẫn cái bạn số hai mấy đấy? 26. 26 làm câu 1, câu 2 chứ không phải gọi bạn số 1, số 2. Không điểm nhá, 26 nhá. Có chấp nhận không? Để chuyển người khác đây. Tuần trước đã nghỉ học rồi. Bạn 26 thế nào? Cho lựa chọn. Tuần trước đã nghỉ học rồi đấy. Hôm nay không làm bài tập lại nghỉ học tiếp. Tuần trước cô giáo thông báo rồi. Làm bài tập không làm nghĩa là nghỉ học. Gọi trong phòng không có nghỉ học. Tất cả quy nghỉ học hết. Có làm không? Không nhá. Để nhanh của cô giáo còn sang bạn khác. Rồi, thank you. Tiếp theo. 31. Yes, I'm here. Number 1 and number 2. Tell me the word formation. The following word, underline word. Number 1, 7 is a derived word. It is with a root is serve. Morphological. What about the morphological structure? Đầu tiên các em nói nó là word formation nào này. Sau đó các em phải nói nó là morphological structure là gì này. Đấy. Hiểu chưa? Nó là single word, xong rồi nó formed by a sound imitation. Đấy, nhìn ví dụ đấy. Bây giờ mình cũng phải làm tương tự thế chứ. Nào. Seven. Servant is a derived word with a root serve and a noun suffix vent. Rồi. Number 2, next one. Em cứ làm là Flu is a simple word formed by shortening. No, it is not simple word. It is a So nó chính cái flu không người này thì nó đã là shortening rồi. Chứ nó không phải là simple word. Còn nó bắt từ nguồn từ simple word là từ nào? Fluent bắt nguồn từ nào? Fluent bắt nguồn từ nào? Không làm bài tập về nhà đúng không? Không cần tiếp nhá. Đồng ý không? Trả lời cho cô giáo một câu thôi, có hay không để cô còn gọi bạn khác. Dạ em có làm. Thế nói tiếp. Fluent bắt nguồn từ nào? Cái từ bắt nguồn đi, đấy là single word. Còn trong trường hợp này nó không phải là single word mà nó là derived, nó là shortening word. Influencer. Influencer. Yeah. Go on. Passage is a derived word with a root pass and a noun suffix h. H, derived word, noun suffix h. Rồi. Next one. Village is derived. Đọc là village. Village is derived word with a root villa and a noun suffix h. Yeah, thank you. Next one. 36. 36. Vũ Hoàng Lâm. Vũ Hoàng Lâm có trong phòng không? Vũ Hoàng Lâm có trong phòng không? Đi rồi hả? Rồi. Số 37. yes, I'm here. Number 3 and number 4.
Number 3, a lifestyle is a compound word. And life. What about morphological structure? Compound word, but what about morphological structure? Is morphological structure. Cái cấu trúc của nó là gồm cái gì? Trong trường hợp này. Làm mỗi một nửa đây, còn nửa sau không làm thế. Cấu trúc của nó là gồm có gì cái gì đấy? Lifestyle là hai gì? Noun. Root and root nó đang nói về, nó còn nói về part of speech đâu. Nó đang nói về morphological structure cơ mà. Được chưa? Number life. Life. Number 4. Life is a simple word, and it is formed by a sound interchange. Sound interchange. Nó là không phải là simple word đâu, nó là sound interchange. Nó bắt nguồn từ từ nào ra? Live. Live. Yeah. Thank you. Yeah. Now another one. Bà số 14. Em có. Yeah. Number 4. The hands is a simple word formed by conversions. Dress is a simple word. And number 5. Draws is a simple word. Simple word nhưng nó là cách cấu tạo gì? Quả loại nào của simple word trong câu này? The rest nghĩa là nó bình thường nó có phải là rest, the rest không? Bình thường nó có phải the rest không? Không ạ. Thế nó phải từ cái gì ra? Cái này, cái the rest này, em nhìn cái câu đằng trước ấy. She had sold some oranges and now she wants to hand the rest đây là red oranges. Hiểu chưa? The rest oranges. Thế bây giờ người ta bỏ cái từ oranges đi mà người ta chỉ thay thế vào đấy là người ta dùng the rest không thôi. Vậy thì trong trường hợp này simple word này là cách cấu tạo từ của nó là dạng gì? Gần ra rồi đấy. Shortening à? Không phải. Substantivated, tức là nó là thay thế. Dạ vâng ạ. Rồi. Number 5, draw is a simple word formed by a sound imitation. Right. Dreams is a simple word. What about morphological structure? Nó cấu tạo từ loại nào? Nó là simple word nhưng nó cấu tạo phải từ loại nào? Trong trường hợp này em nhìn gì? New dream. Vậy new dream đây là gì? New dream đây có phải là ước mơ không? Dạ không ạ. Thế là cái gì đấy? Brand. Nó là brand. Dạ vâng. Nó thay thế của cái gì? Đây nó là motorbike. Dream này, brand new dream. Một chiếc xe dream mới tanh. Hiểu chưa? Vậy thì dream đây là cấu tạo từ cái nào? Học hành chẳng kỹ này chết. Dream là ông Dream đấy, ông tên là Dream ấy, ông sáng tạo ra chiếc xe máy Dream ấy. Nên đây nó là simple word from name. Dạ vâng, em cảm ơn cậu. Rồi, next one, number 23. Tôi có. Exercise 4. Exercise 5. The first is a night. Night. 2. Câu 2 này em chưa làm. Không làm kệ, cứ điển đại vào đấy.
Bây giờ có cái chuyện không làm ở đây, cô nói các em rồi, kiểu gì các em cũng phải kín đấy, đừng có bây giờ mà bảo cô giáo là không à. Nào đằng sau đi với was là tính từ, vậy đằng trước cả là gì? Don't try to find a comfortable position. Yeah, or probably only gì? Bạn chỉ có thể làm cho vấn đề gì? Tồi tệ hơn thôi. Nên number 2 đây phải là gì? Making à? Making. Đấy. Number 3. Em làm tiếp hả cô? Vẫn đang làm tiếp. Dạ vâng ạ. Làm hết câu 4 cho hết đoạn. Vâng. The third one is what? What And happened? the fourth is difficult. More difficult. Rồi, thank you. Number 6. Bạn số 6. Dạ em đây ạ. Number 5. Resting. Dùng Điền từ gì vào đây? Dạ em điền từ resting. Không đúng. Habits. Habits ạ. Em đấy. Gì nữa? Number 6. Leading. Number 6 leading to. Đúng rồi. 7. Number 7 sleepless night. Nice. Rồi. And number 8 the best solution. The best thing. Cái này chỉ thing thôi, chưa cần solution. Number 9. Rich dùng với giới từ gì? They are rich. Acid này, trong chất này, chất chemical thì dùng giới từ gì vào đây? In. Rồi. Good night, đây đang nói về cái a good night, để có the best way to have get a good night gì? Bài này đang nói về good night gì? Cuối cùng điền từ gì vào đây? Sleep. Rồi ạ. Bài này đang nói về sleep thì phải về sleep chứ. Rồi, thank you. Number 3. Yeah, I'm here. Number 1 is I just scores. It was after midnight, but there were still scores of people in the streets. Scores. Number 2. 1, 2, 3, 4, 5, etc. are cardinal numbers. And first, second, third are ordinal numbers. Ordinal numbers. Number 3 is, well, let's make it a dozen number. Round number. Okay, round number. Number 4. Number 4 is each packet contains a gross of paper clips. Gross, yeah. Number 5. Number 5 are even numbers, and 1, 3, 5 are odd numbers. Odd number. Thank you. Tiếp theo 20. Bạn số 20. Làm từ câu 5 câu 6. Bây giờ em làm tiếp. There are normally 7 digits in a London telephone number. Digits chứ không phải digit. Digits. Rồi. 7. 1, 2, 3, 4 are known as Roman number. Roman, yeah. 9. Number 8. It was a bargain. I paid 10 euro, but it was a red 15. A good 50. Good ấy. Đấy. Đúng là phải tròn giá, là phải giá đẹp, là phải là 8. Good tốt đấy. Yeah. Rồi. Next one. Number 1. Bạn số 1. Yes. Number 1 is threatened. Threatened. And number 2 is polluted. 3. Number 3 is disappearance. Yeah. 10. Number 4 is scientist. 5. Number 5 defense. Yeah, thank you. Bạn number 5.
Yes. So number sao bài khác rồi ạ? 6. Ngồi làm gì đấy? Em quên mất, em tưởng vào đấy bạn đọc số 10. Number 6 is completely. Number 7 is driving. 8 is household. 9 is decision. And number 10 is assure. Rồi, thank you. Thank you. Bài 8. Fill in the space with one suitable word formation. Nào. Bạn số 2. Câu 1A, see very beautiful. Đọc cho cô những cái từ ấy thôi. A là beautiful. Để cho nó khỏi lẫn, để các bạn theo dõi cho dễ. A beautiful. B is beautician. Beautician. Rồi. 3. 3 is beautify. Rồi. Number 2. Number 2, A payment. Payment. B payable. Payable. Vâng. And C is payee. Number 3. Number 3, A receptionist. B receipt. And C đọc là receipt. Receipt and C is receptive. Gì? Receptive. 4. 4 is heroism. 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 And B is heroically. Heroically. C is heroin. Heroin. Rồi. 5. Nốt. A production. B producer. No, producer. Producer and C is unproductive. Rồi, thank you. Thank you. Another one. Number 12. Dạ có. Number 6, A is explanatory. B inexplicable. C explanation. Number 7, A is incomparably. And comparison. B comparative. C comparative. 8. Comparative. 8, A is inadvisable. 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 B is advisory. C advisability. Wow. 9. 9, A admirers. B admiration. Admiration. Rồi. C is admirable. 10. Number 10, A is stabilize. Stabilize. Yeah. Stabilize. B is instability. C is unstable. Yeah, thank you. Sasina. Nào, các em lấy bài xuống. Các em lấy bài xuống nha. Lexicology. Lấy bài xuống, lấy bài lexicology, semantic và bài tập xuống nào.
Lấy xong bài chưa? Now the next one, semasiology, that is we study the semantics of the words. So first one, word meaning. How many kinds of word meaning? So first one, there are two types of meaning. So first one, lexical meaning is a realization of concept which results in some kinds of image or emotion in our mind when you hear or see the word. And the second one, that is a grammatical meaning. The grammatical function and grammatical categories of the words. Yeah, it is a part of speech, syntactic function or numbers, etc. Yeah, and lexical meaning, it is usually in the dictionary. The meanings of the words in the dictionary, and it is belong to open class item in grammar. Yeah, lexical meaning. And the second one, that is grammatical meaning. It is the grammatical function of the words or grammatical categories. For example, part of speech, they are noun, adjective, adverb. Syntactic function, for example, they can be SVOCA, and the numbers, they can be singular or plural. That is the grammatical meaning of the word. And notional meanings and functional words, it is the same. Notional meaning, that is words with clear lexical meanings. For example, nouns or verb, it has a lexical meaning. And the second one, grammatical functional words, that is a lexical meaning are not clear. They are grammatical meaning. Yeah. For example, particle, preposition, auxiliary verb, yeah, article, demonstrative. Yeah. Next one, two components of lexical meaning. Denotational meaning, which point out things or concept. It is in real life. Yeah, denotational meaning, it is the concept of things in real life. The second one, connotational meaning, when we convey the speaker's attitude, emotion, and can be considered as an additional meaning to denotation. For example, father, dad, daddy have the same denotation. Yeah, he is a mere parent, but different connotation, conveying different stylistic coloring. For example, father, it is a neutral style, dad, informal style, and daddy, it is an intimate style. Yeah. And there are two types of lexical meaning, direct or literal meaning, which directly denote something. It is free from the context. It is the meaning of the words in the dictionary. The second one, it is indirect meaning, which comes as a result of comparison or association in some way with other things and depends strongly on context. For example, head means part of a body, that is a direct meaning. But depending on the context, it may have a many meaning as a person, yeah, a thing, or a word. Now, next one. Motivation of words. Yeah, motivation of word means the relationship between structure and meaning, between the direct and indirect meaning of a word. It has to make clear the meaning of a word. It is one of the ways help us to get the meaning of the word. Yeah, we can base on the structure. We can base on direct or indirect of the word in the context. That is the motivation. And there are three kinds of motivation. The first one, morphological motivation. Morphological, that is a word structure. Yeah, our word form helps to get the meaning. For example, we know the prefixation "ang", it has a negative meaning. So unhappy, it means not happy. Ear, it is a one way to suffix to compound the word to indicate person or device. So the teacher, that is a person who teaches. Next one, phonetic motivation. Yeah, based on word sounds. Yeah, help us to get the meaning of the word. All the words which are formed by sound imitation have a Z motivation. Next one, based on semantic motivation. Yeah, that is based on the meaning of the indirect or figurative meaning of words is ill. For example, foot of mountains, head of groups, etc. Semantic motivation relates to the metaphorical and metonymous use of a word.
Metaphorical, cô dám nhắc lại cái tiếng Việt chỗ này cho các em nhớ là ẩn dụ. Còn metonymous tức là khoán dụ. Now, based on the above, meaning of the words indicates the lexical, grammatical, and motivation of the underlying words. I regret giving that guy a hand. So what about guy and hand? About its lexical meaning, grammatical meaning, and kinds of motivation of it. Bạn nào xung phong à? Sao thế? Sổ soát mít xung phong à? Number 22. 22. Yes, I'm here. Mm. So in the word guy, the lexical meaning is lexical meaning is points out a person. So who is a person? Yes, and grammatical meaning is a noun. Grammatical, go on. Grammatical meaning. It is a noun, singular or plural. What about the syntactic function? It is singular. Singular. And what about syntactic function? Semantic. Syntactic function. Syntactic function. It's a function. It's a sentence. Function là gì? Chức năng ạ. How many kinds of functions in a sentence? It is subject. It is that's guy. Object. Direct or indirect object? Indirect object. Rồi. Này, các em nhìn người ta giải thích này. Grammatical meaning, it is a noun, singular or indirect object. About lexical meaning, it is a man denotation. And in this case, they use guy, use informal and casual style. It is a connotation. Đấy, nên là em mới giải thích được person thôi, nhưng em không nói được những cái này. Nên là cái lexical meaning của em là hoàn toàn sai hết. Em chỉ đúng được mỗi cái grammatical meaning thôi. Đúng chưa? Là hand. Hands is a noun and a singular and a direct object. Lexical meaning is Có đúng là cái hand trong cái này không? Part of body chỗ này không? No. So what does it mean? It means is a have. Use in connotational or denotational meaning. Connotational. And they use it in formal or informal style. Informal style. Yeah. Like lexical meaning, it means have denotational meaning. As they use in formal and casual style, it is in connotational meaning. Hence, in this case, it is a connotational meaning. Yeah, thank you. Figurative meaning semantic motivation. Metonymy nữa. Next one. Polysemantic, semantic structure and stylistic aspect of English vocabulary. Yeah. So first one, polysemantic and semantic structure of words. Polysemantic is a phenomenon of words having more than one meaning. The majority of English vocabulary is a polysemantic. Few words, normally, scientific terms are monosemantic.
So first meaning of a word is a direct or primary meaning, and the other are secondary or derived meanings. All meanings of a word form is the semantic structure. The second one, stylistic aspect. Stylistically, English words are divided into two main layers, standard and non-standard words. So what are they? Standard words. The first one, neutral words are used in sphere of human life, neither being formal or not informal. Yeah, go, man, good. And standard colloquial words, which are often used in spoken, informal language, for example, kid, by exam. And the third one, that is bookish words, subdivided into general bookish words, chiefly used in formal speech and writing, for example, to question, to assist. And the second one, that is scientific words. For example, they are scientific or technical terms used in different sciences. For example, morphine, television, operation by Jaren, etc. Poetic or archaic words used in poetry, for example, tea, firm, etc. And the fourth one is a non-assimilated foreign words. It is borrowed words without being changed in form. For example, fiancé, coup d'état, burgers. Yeah. And next one, non-standard words. Are words chiefly used in spoken language are subdivided into slang, which may be general slang. Are words which is excessively informal but widely used. For example, cop is stand for policeman, march for face, etc. And special slangs or jargon. Words or expressions are used within some social and professional group. For example, prelim instead for preliminary examination, their school slang, or take for right. Yeah, it is the same kill. It is a criminal slang. The second one, vulgar words, are words used in express anger, annoyance, or other strong emotions in way normally unacceptable by public and are referred to as dirty words. Yeah, damned, it's damn hot, hell, go to hell. The third one, that is a dialectal words belongs to a definite territory or locality. For example, lock, it is in Scottish, it is the same lake in English. Now, comment on the stylistic aspect of the underlying words. The fellow sacrificed his last $100 for the clean break in his arm. Comment on stylistic. You see the stylistic aspect, including standard words and what kind of standard word, or non-standard words and what kind of non-standard words. Yeah. Number 18. Có. I think fellow is standard words and is neutral. Sacrifice, I think is non-standard words, which is slang. Bucks, I think is standard colloquial. And clean break, I'm not sure about clean break. I think clean break is. It may be, yeah. Yes. When you are not sure about something, you can say it may be. I think it's maybe slang. And what kind of slang? What kind of slang? Slangs for a special slang or group slang. I think is a special slang. And arm, I think is neutral. What kind of neutral?
Standard or non-standard? Standards. Yeah. Let's see. Fellow, it is a standard colloquial. Sacrifice, it is general bouquets. Box, it is general slangs. Clean break, special slang. And arm, it is a neutral slang. So, can you translate the above sentence into Vietnamese? Diễn từ bên trên ra tiếng Việt đã cô. Fellow là all the sentence, complete sentence. All the sentence. Fellow is like a Nó là friend. dịch cả câu luôn. The fellow sacrifice là anh bạn đó đã hy sinh những tờ đô la 100 đô cuối cùng của anh ta để em không hiểu từ cái từ clean break nghĩa là gì cô ạ. Dịch thoáng đi. Để sửa cánh tay cho anh ta. Ở đây này, người ta đã dùng những cái slang này thì không thể nào là anh ta được. Cái box đây nó là slang nên nó không thể nào là đô được. Đúng không? Nên mình phải dịch dưới dạng lóng hết. Gã ta, hắn ta. Tại vì nó là colloquial mà. Chứ nó không phải neutral slang đâu mà là anh ta. Nếu mà neutral slang thì anh ta, người đàn ông ấy thì mới là neutral. Còn đây là mình vừa xác định nó là colloquial nên phải gã ta. Cái gã ấy, gã đàn ông ấy, hắn ta đã hy sinh đến đồng bạc cuối cùng để chạy tội. Em hiểu chưa? Clean break tức là làm sạch. His arm tức là để chạy tội ấy. Đấy, câu này nó là như thế. Nên là các em nhớ vì đây chúng ta đang xác định đây nó toàn là các stylistic aspect mà chủ yếu là các slang và đa số là các non-standard words. Nên là chúng ta phải dịch nghĩa bóng của nó chứ chúng ta không thể dịch cái nghĩa direct meaning được. Đấy, nên các em phải nhớ. Mặc dù các em xác định có thể là đúng, khi dịch ra tiếng Việt nhớ là phải lái nó sang cái slang nhá. Rồi. Đấy là cái loại word standard và non-standard. Nào, next one. Context are circumstances that is the same situation, which have to search the meaning of a word in the right meaning of polysemantic and homonymous words. Words identical in form but different in meaning. Context may be either linguistic or non-linguistic context. The first one, linguistic contexts are either lexical, that is lexical groups going with the word, or grammatical words, that is the grammatical structure of the word. The second one, non-linguistic context, that is the actual situations where the word is used. So often helps settle the problem of ambiguity. I gave her a ring. So what does it mean, ring? In this case, maybe it is a ring to wear, yeah, or maybe it is a phone, yeah. So in this context, have a no linguistic context. So the meaning of ring in this case is a figurative. Yeah, so you need to have the context. We base on the context before or after it, yeah, to get the meaning of the ring. Yeah. Homonyms. Now, homonyms are words identical in pronunciations and or spelling, but different in meaning. For example, ring, ring, wow, wow, tear, tear, right, right. Homonyms are classified as homophone, that is, words identical in pronunciation. In pronunciation, the same, but yeah, spelling is different. Right, right, the same pronunciation, but different in spelling or writing. The second one, homographs, identical in spelling, but different in pronunciation, green and white. Full homonyms are words identical both in pronunciation and spellings. For example, fast, fast. Yeah. Polysemy and verse or homonymy. What are the criteria based on to distinguish polysemy and homonymies? The first one based on semantic criterion. If the meanings have a logical relationship, the words are the same one, which is polysemantic. Tính đa nghĩa các em nhớ nhé, có cùng cái mối quan hệ từ gốc từ. Đấy.
thì trong trường hợp ấy nó là polysemantic. Chẳng hạn chúng ta có những cái từ nice này, pretty, beautiful, cùng gốc từ là đẹp, nhưng chúng ta dùng handsome riêng cho nam, ví dụ thế, beautiful cho nữ, và trong cái context nó khác nhau, đúng không? Nhưng mà cái nghĩa gốc của beautiful, handsome, nice, pretty đấy thì đều được gọi là polysemantic. If not, the words are homonyms. Đấy. Những trường hợp mà nó không liên quan gì đến nghĩa hết thì nó là homonyms. Nó không liên quan đến nghĩa đầu, nghĩa gốc ấy. Nó không phải là nghĩa đẹp nữa, đúng không? Thì đấy, thì không phải là homonyms. The second one is a derivational criterion, where each word can form its own derivatives, and we have homonyms. The third one, synonym-based criterion. The synonym of homonyms have nothing in common. And the fourth one, that is a combinability criterion. Homonyms have a different combining ability and different paradigms. Now, sources of homonyms. Due to the development of language, the meanings of the same word have moved so far from each other. That is no logical relationship between the middle and the word become homonyms. Đấy, các em nhớ nhé. No logical relationship in meaning between them. Thì đấy chính là homonyms. Còn có logical relationship thì đấy chính là polysemantic. Đấy, phân biệt cái này để tí chúng ta làm bài tập. Due to the phonetic and morphological coincidence of words from different sources. Now, question. Can a can is a sentence or not? Comments on the context. Yeah, you see the number 4. Polysemy and homonym. Yeah, number 6. If, sorry. Đấy, nhìn lại cái bên 4 là context, 4 context, 5 homonym, 6 polysemantic vừa xong để chúng ta phân biệt. Can a sentence. Về context thì mỗi một từ này là cái gì? Về polysemantic và homonym chúng là gì? Giờ cái slide context ở phía trên ra để nhìn. Chân Trà My vào phòng chưa? Có ạ. Trả lời nào, lấy điểm danh không có đâu nhá. Can. A can. Trả lời cô giáo. I think it is a sentence. The can one is a modal verb. Can two is a noun. Can. Is noun. The can three is a verb. Is normal verb. Can four is noun. What about the context? About the
About the grammar, the proximity. Này em dở cái context ở bên kia, em phải nói về những cái gì? Context em phải nói về gì? Em phải nhận dạng xem nó thuộc linguistic context hay là non-linguistic context. Nếu mà linguistic context thì cái lexical meaning và grammatical meaning của nó là gì? Hiểu chưa? Phải dở ra, đấy mới hết context. Đấy. Xem lexical context, lexical meaning và grammatical meaning của những cái từ này là cái gì. Đấy. Nên là vừa xong chưa nói được cái context, mà em chỉ nhận dạng được một phần nhỏ của trong cái grammatical context thôi. Bây giờ tiếp, nó là tính polysemitic hay là homonymy? It is homonymy. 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 Này nữa. What kinds of homonymy? It is full homonymy. Rồi, thank you. Rồi, nào đây chúng ta xem. Yes, the first one, it is a sentence. In grammatical context, it has structure SVO, they realized by noun phrase, verb phrase structure. And in lexical context, we have two nouns. One is a proper noun, and common noun. And two verb, it is auxiliary verb and main verb. Đấy, em mới nói được đúng cái chỗ này đây này. And next one, they are full homonyms. Thế dựa vào đấy thì ta dịch được câu này. Đúng chưa? Synonym are words of the same part of speech having similar denotation but different connotation, combinability. Normally, there is a synonym dominant in a synonymic group in which the fourth general neutral words, for example, to have, to age, to assist, are a synonymic group, with to have being the dominant because it is the first meaning. Classification of synonym based on semantic synonym. Words differ in shaded meaning, for example, nice, pretty, and beautiful. Stylistic synonym, we have a different stylistic aspect, for example, formal, informal, or neutral. Semantical stylistic synonym, they differ in both set of meaning and stylistic aspects. For example, to dismiss, to check, and to fire. Based on phraseological synonym, that is what's different. The synonym different in their collocation or combinability. For example, to do and to need. Based on territorial synonyms, different in territories, where the words are from. For example, autumn in England and fall in America. Sources of synonyms. They may come as a result of borrowing, chain of meaning, or as a result of word formation in different ways. Now, classify the synonym: small, little, package, luggage, to ask the question. Based on the classification of synonym, what kind of synonyms of the words in pairs? Bạn nào giơ tay à? Em số 4 ạ. Số 4. Nami. So I think the first one, small and little, is semantic synonyms. The baggage and luggage is stylistic synonyms. And the last one, to ask and to questions, is semantical stylistic synonyms. No. Number A is correct. B and C is incorrect. Small and little, that is a synonym. Luggage and luggage,
baggage and luggage is a territory. Baggage is in British English and luggage in American English. Yeah. The question and to us, it is a stylistic. To us, it is a neutral. Yeah, neutral. And to question is informal, stylistic. Yeah. Yes. Now, next one, antonyms. It is the opposite with the synonym. Yeah, a word has the same part of speech, but of different opposite meaning. For example, long, short, love, hatred. Yeah, usually we have a polysemantic words have a different antonym. Now, classification of antonym, root and root antonym. Yeah, they are opposite meaning. We use root words. Derivation antonyms, that is what we use prefix. Prefix to make the opposite meaning. Semantic, the H1, CS1 semantic chain. Words meaning has undergone changes in different direction. For example, narrowing of meaning. Queen means white, but now refer to only against white. The second one, broadening of meaning. Yeah. Bootlegger means an illegal dealer food in liquid. Now, indicate any kinds of illegal dealer. Yeah, it is a meaning broader. And degeneration of meaning. Silly meant happy, but now it means foolish. Yeah. Elevation of meaning. Minister is a part meant servant, but now it is a head of a ministry. Right. Figure of speech. Figure of speech are derivation from literal or common forms of statement based on principles of similarity and association. Figures of speech make change vivid and pictures. Classification of figures of speech. Metaphor. It is a hidden comparison based on the association of similarity. And there are various kinds of similarity. The similarity of shape, for example, the disc of the saw, and the similarity of opposition, for example, the foot of mountain, and the similarity of function, the head of a group. Similarly, it is an open comparison expression by sentence structure. She is like a queen. We can use as, like, and as. Metonymy, the transference of name based on the association of contiguity, name of one thing used for another. There are different cases of metonymy. Container for things contained. I drank 2 glasses. A pot for a whore. He used to live without a roof over his head. Metonymy, a material for a thing. I've bought a new iron. Yeah. Now, practice. Identify the figures of speech in a word in season will serve you. What kind of figures of speech in this case? Number 8. Có. I think that
the sentence was in season when shape is metaphor and identify each was metaphor in each one. In which one? They are not all metaphor. They can be simile or metonymy. I think that từ ở word đây, cái từ ở word đầu tiên ấy, bây giờ các em dịch ra, các em thấy là text của cái từ này này, nó phải là nghĩa đen của nó không? Nếu không ạ. đen thì nó là figurative speech. Ở word thì có phải một từ không? Season ở đây có phải đùa không? C đây có phải đúng không? Đấy chính là những cái từ ấy là chính là figure of speech và nó thuộc loại nào? What? I think that is a metonymy. What is season? Season. In season. Go on. Season is I think it's also metonymy. What does it mean? I'm not sure about the meaning, but I don't think season mean mùa in Vietnamese. Of course. Yes. What else is? Safe is metaphor. Hai cái này đều là metaphor hết này. In season nghĩa là the right time, servant it means help. Rồi. Phraseology. Phraseology chúng ta còn hai cái slide nữa. Cô muốn nhờ các em xem nốt cho cô giáo tại vì nó cũng không có cái gì khó lắm. Tại vì là sáng nay cô 9:30 cô phải ra bệnh viện tiêm vaccine mũi 3. Mà từ nhà cô ra bệnh viện thì phải mất nửa tiếng nên cô xin phép các em nghỉ ở đây. Thường người tiêm vaccine là cô 2 lần trước là cô sốt mất 4-5 ngày nên là cô nói luôn là ngày mai các em tự học, tự làm bài tập semantics. Cả lớp rõ chưa nhỉ? Bây giờ còn nữa. Nha, không vội vàng nghe rồi lần sau bắt nộp bài lại không có đâu. Còn 2 slide nữa. Các em về nhà xem nốt cho cô giáo. Buổi mai tự học semantics và làm bài semantics. Tại vì cô giáo đi tiêm về kiểu gì cô cũng sốt. Tuần trước cô sốt rồi mà người ta bảo mũi 3 còn sốt kinh khủng hơn mũi 1, mũi 2. Được chưa? Thế nên là ngày mai cô báo luôn cô xin nghỉ ngày mai. Các em tự học. Và tuần sau chúng ta lại chữa bài tập. Và chúng ta đi phần nữa là phần phonetics nữa là chúng ta xong. Đó, rõ chưa nhỉ? Và ai thắc mắc gì thì tuần sau các em hỏi nhá. Tuần này cô chưa giải đáp được. Được không cả lớp? Dạ vâng ạ. Dạ vâng ạ. Cô ạ. Các bạn nhá, nhớ là mai tự làm bài tập nhá, tự làm bài tập ngữ nghĩa nhá. Semantics bài tập cô giáo đưa lên đấy rồi đấy. Nhớ là lấy về đấy nhá. Tuần sau nộp bài. Rồi. Thank you. Bye bye. Chào cô ạ. Chào cô ạ. Cô giáo đi đây. Rồi.